You have exactly 3 seconds to like and subscribe to the channel. Otherwise, I'll appear in your dreams tonight. To ask for a donation for that cup of coffee, link below. Đây This là is một a đoạn video released by do Trung China, Quốc công bố announced about về the trận naval hải chiến battle tại at đảo Gạc Ma Gạc Ma on the day, ngày 14 tháng 3 March năm 14, 1988. 2019. In 1988, Trong trận there were đụng độ 64 này, soldiers in this 64 clash. chiến sĩ hải The quân nhân dân Vietnamese Việt Nam People's Navy đã was vĩnh viễn permanent, nằm lại nơi biển lying đảo on the Tổ shore quốc. of their homeland. Họ They hy sinh sacrificed trước their mũi lives súng của một quốc gia at the point of a được ví country's như gun, anh em, like brothers. núi lên núi, We go from sông mountain liền to sông mountain and với river Việt to Nam. river with Viet. Southern Quốc China vốn was đã rất already rộng very lớn. large in. Tại sao họ phải Why làm would they vậy do với that to Việt Nam? Vietnam? Chỉ để đổi lấy In chưa đầy exchange for 10 repairing 10 km km vuông of bãi drives. đá khô cằn. Block in the present time Trong if thời điểm look. hiện tại, nếu nhìn vào Go Gạc to Ma Gạc bằng Ma ống with a nhỏ, binocular and you bạn will sẽ thấy see hàng loạt công trình series đổ of sộ, massive projects gồm including tòa nhà cao buildings, tầng, bãi high-rise đáp trực helicopter thăng, landing pad in lỗ Ho châu Cho Mai, Mai, radar quân high-dang sự, military radar hải and a đăng number of và một systems. số hệ thống vũ khí. Weapon system, but let's go back in time. Nhưng hãy quay trở lại thời điểm trước Point ngày before 14 tháng March 3 năm 1988. 1988 at Tại quần đảo Trong Trường South Sa thuộc Archipelago tỉnh Khánh Hòa, belongs to Can Ho province. Gạc Ma cũng như Gạc hầu Ma is hết like dạng most san hô beautiful hay đảo corals. chìm, đảo The nổi tại đây submerged and floating đều trong islands trạng here thái are rất hoang all sơ. in good condition. Đó Thai cũng is là very mục tiêu honed nhằm out. That biển is của also các the nước láng goal. giềng Việt Nam, Target of như foreign Philippines, countries in Vietnam, Malaysia, like Philippines, Brunei, Malaysia, Brunei, and Trung China. Quoc Chin in the hearts of Tận people. trong tâm khảm của những người cựu binh They này, have never họ forgotten chưa this từng veteran. quên những ngày gắn bó với Day nhiệm of vụ bảo commitment vệ to the Trường Sa. task of protecting the school. Dù phải Let đối go đầu một even lúc if you với have nguy to cơ từ confront the nhiều risk phía for a như vậy, while. From so lực many lượng Việt Nam sides, tại đây lại Vietnamese không forces được trang bị những here thiết are bị not hiện đại. equipped with these. Cơ Modern sở hạ equipment, tầng và phương tiện kỹ thuật infrastructure được and sử dụng floors. hầu hết đều rất Technical thô means sơ, are used virtually. khiến nhiệm vụ bảo All vệ are một very lượng rough for lớn các protection đảo cách duties. xa bờ như thế này. Such a large number of islands are far from shore. This Như becomes lời của Đại extremely tá Nguyễn difficult to Văn set by. Hồi đó Big tàu Apple mình and Guy nhỏ and Van bé, Dan was his own phương tiện boss liên at lạc that và time. chạy tàu đều Small là tàu. means of communication Có and lần train tàu running. chúng tôi đi They tàu are giả all dạng queens. tàu cá Once we went từ on a đảo train, Trường Sa lên đá lớn, disguised as a fishing nên boat chạy from a vào remote gần island to the lúc rocks. 12 giờ trưa. Should run near the cross at 1200. Dù khó khăn gian khổ là Even though vậy, it's difficult, nhưng không, it's miserable. họ chưa bao giờ No, buông bỏ quyết tâm they bám never trụ let go với of their một phần biển đảo determination. Tổ quốc. Cling to a part of the Không ai bảo ai. fatherland's islands. Nhưng những người lính No one đều biết told rằng anyone but the soldiers. trong số các nước có tranh chấp Everyone chủ knows quyền that ở quần among đảo Trường countries there Sa, are paintings Trung Quốc là quốc asserting gia giàu sovereignty mạnh over và Truong nhiều X tham vọng Trung nhất. Archipelago. Với China, dã tâm thâu tóm biển Đông, powerful and greedy đầu country, năm 1987, most ambitious Bắc and Kinh đã eager cử to tàu conquer hải the dương East 4 Sea. và các phương tiện trinh sát Beijing đến sent nhiều the ship khu vực high. tại Trường Sa. Duong 4 and reconnaissance Trước tình vehicles hình đó, arrived. ngày Many 24 tháng areas of 10 the năm school. 1987, That photo was Tư dated lệnh Hải October quân Giáp 24. Văn Cương 1980, ra lệnh lực Naval lượng bảo vệ Command các Viet đảo Van thuộc Quang quần G đảo Force Trường Sa Command. chuyển trạng Forces thái sẵn sàng protecting chiến the đấu. islands belonging to the island Bắt army. đầu từ tháng 10 năm Strong such 1987 changes to ready state. đến đầu năm Fighting began 1988, October Việt 1987. Nam lần lượt củng By cố các lực lượng Vietnam had tại one các after đảo another. An Bang, Reinforced the Sinh Tồn forces in the Đông, An Bang Phan Vinh, religions. Trường Sa Đông, Survival East Đá Van Tây, Veen School in the Đà Lạt, east. Western Tây, rocks quickly Mê. melt and mountain clears. Trong khi đó, At Trung that Quốc time, chiếm đóng trái China phép illegally lại Châu occupied. Viên, Stone Gia Ven Chovian gave an và end to Bình Định. Nogai to date. Đến ngày 11 tháng 3 năm March 1988, tàu Vietnamese ship HQ-604 của Việt Nam Nam chở carries 2 two khung nhà high-rise cao house chân frames and và 100 100 feet. cán bộ, Officers and soldiers of the 83rd Engineer Regiment. Lữ Navy đoàn Group 146 146 và Maritime đoàn 6 hàng hải was được lệnh ordered to rời leave the cam port danh to join the để cùng HQ tàu ship. HQ-505 505 came to guard đến Gạc Ma đóng and giữ call đá it Gạc Ma rocks. và đá Cô Linh. Are đều all thuộc in the khu sin đảo to Sinh Island Tồn. Palace 2 days later. 2 hôm sau, ngày March 13 13, tháng 3, including ships cả tàu Q505, HQ-505 và HQ-604 đã tới arrived điểm at the tập kết. practice site. Immediately afterwards, Ngay sau the đó, two hai tàu denounced chiến the Trung war Quốc against từ China. đá Tư Nghĩa From chạy Tunagi sang áp Iraq, sát he và ran tàu to Việt Nam approach rời and đi. demand the ship. Nhưng Bộ Tư lệnh Vietnam Hải left, quân but Việt the Nam naval vẫn command, nhất quyết cho the tổ chức Vietnamese đóng army quân still tại Gạc Ma insisted on ngay thời điểm organizing. đó. Stationed at Gạc Ma that 3 giờ night, sáng ngày 14 tháng 3 năm 1988, 1988, các chiến sĩ the Hải quân Việt Nam bắt Vietnamese đầu naval chuyển soldiers vật liệu began từ tàu transfer materials from HQ-604 ship lên Gạc Ma. HQ-604 to Daman. At 600 6 giờ that sáng hôm morning, đó, China Trung doubled Quốc its điều gấp dispatch. 2 tàu quân sự Military và ships 3 and 3 thuyền boats đến, arrived to bring đưa 40  40 lính lên soldiers. Gạc Ma Go để to giành Gạc quốc Ma kỳ to Việt Nam. snatch the Vietnamese national Hải flag. quân Trung Quốc cũng đâm Chinese gục troops trung úy also Trần Văn stabbed the Phương lieutenant. và đâm trọng Tran thương Van hạ sĩ Phuong and Nguyễn Văn seriously Lành. injured High. Sự Scholar chống and trả Guy and kiên Van cường Lan của các resisted chiến sĩ Việt Nam steadfastly. đã buộc The quân Trung strength of Quốc Vietnamese phải rút ra soldiers xa, against Bok. dùng đạn The
Chinese army súng had to máy withdraw xả and use liên tiếp vào bullets. tàu HQ-604 Machine gun artillery và continuously các chiến sĩ Việt Nam discharged trên into bãi the đá. HQ ship. 604 and Vietnamese soldiers on the beach. Nhưng sau một Kicked hồi but kháng after cự, a while of tàu resistance, the ship HQ-604 của Việt HQ-64 Nam vẫn of bị Vietnam chìm do still súng sank đạn due to quá nhiều. regularity. Trên Too bãi much đá, on the rocky beach Trung of tá Lieutenant Trần Đức Colonel Thông Tran và Duc. 61 chiến sĩ Information and dưới quyền 61 hy sinh. soldiers under his command 9 người died. bị bắt. 9 people suffered. Captured a Colin ship Tại Cô Linh, HQ-505 tàu despite being hit. HQ-505
Dù bị trúng nhiều đạn đến mức So hỏng many máy, bullets that the machine nhưng thiếu broke tá down, thuyền but it was trưởng Vũ Huy missing. Lễ vẫn Captain ra Vu lệnh Hai sửa still máy gave orders. và cố Fix sức the machine trườn lên and đến try 2 your phần best to 3 crawl thân up trên 2 bãi or cô 3. ly. Body on the beach Lực and lượng the trên forces tàu on ngay the sau ship. đó đã đưa xuồng Immediately đến after cứu that, đồng đội ở Gạc Ma, He was sent down to bao save gồm the cả field. các thủy thủ trên The tàu team at 604 Gạc Ma bị đánh includes chìm. the above sailors. Ship Trung Quốc 604 định was đánh chiếm attacked nước by Cô China, Linh và Len Đao. conquer the country Colin Đến chiều and hôm land đó, but come. các tàu That afternoon, the HQ-931, C-1A kissed the 71 HQ. HQ-671, HQ-614 614 của of Việt Vietnam Nam responded in turn. lần lượt tới tiếp ứng, bảo vệ Successfully thành công defended Cô Colin Linh and và land. Len Đao. Trận chiến The ngày war on 14 tháng March 3 4th năm had 1988 64 chapters. có 64 chiến sĩ hy sinh. The soldier died and và 11 11 people were injured. Đây mãi là trận Was a chiến mà battle người Việt that Nam the không bao giờ Vietnamese did quên. not. Never forget a Trận fierce chiến battle. khắc tặc toàn vẹn sự Integrity of the quả cảm bravery của of người the dân Việt Nam Vietnamese people. và thái độ coi South thường and his luật pháp disdain quốc for tế the của law. Trung Quốc. China's economy and to get a Và để liver. có được lá gan to lớn Such như huge vậy, China has Trung been Quốc đã được resisted, chống lưng bởi backed rất by nhiều many điều kiện favorable thuận lợi trong conditions. bối cảnh khi đó. In the context of when there one can see the Người act ta of có thể thấy compulsion. hành động cưỡng chế các Regulate thực thể địa lý geographical ở trường entities sa, in Truong bao Sa, gồm cả Gạc Ma, including Gạc, đã được was Trung Quốc completed by coi chính China. từ lâu Counted và long thực ago hiện and với done with hành động rất action. quyết liệt. Very drastic, but the Nhưng vấn question đề is là tại why. sao họ lại They chọn chose năm 1988 to 1988 attack để the ra tay. tycoon. Ông trùm đứng sau There tất is no cả one những việc behind này all không ai this. khác, The other is chính là Deng Đặng Thieu. Tiểu Bình. Been after 10 years of Sau 10 implementing năm thực open hiện cải cách reform, mở cửa, Deng Đảng Dor đã has thành công đưa successfully đất nước brought the thoát khỏi country, tình trạng đói nghèo, escaped from lạc poverty hậu. and backwardness. Trung Quốc China gây ấn impresses tượng the với world thế giới thanks to nhờ nền kinh the tế tăng economy trưởng grew vừa rapidly, nhanh chóng vừa has ổn been định stable và year ổn after định. year. Along with Cùng that, với đó, they họ cũng đang có there những are chuyến also thăm ngoại giao foreign thân visits, thiết với các close nước relations khu with vực này. major powers. The Nhìn lên West phía looks Bắc up to the North. đang cảm thấy yên I tâm feel reassured vì sau because hơn after chục more năm than bị Hoa 10 Kỳ bao years vây, of being quấy phá, infected with Ho, đối thủ lớn state nhất của siege Trung Quốc harassed tại your lục greatest địa Á Âu opponents. đã dần China bị and the quân Asian suy continent yếu has phục vụ. gradually arrived. The Nhìn path xuống of phía Nam, weakening crisis ông looks ta down. tự cảm thấy In the thắng. South, he Dù felt that nhận Dak thất bại Thang was trong the cuộc xâm one. lược Việt Nam năm Admitted 1979, defeat in the Vietnamese invasion. nhưng đổi lại, Nam in Đảng đã thành 1979, công but lấy in lòng return Hoa the party Kỳ became để từ established. đó mở ra cơ hội Worked tiếp to cận please the vốn đầu United tư, States and thereby cùng những open các nền up tảng khoa học kỹ thuật opportunities. tiên tiến. Association for Lực Receiving lượng quân đội của Investment Trung Quốc Capital, được nâng as cấp well mạnh as mẽ other với các thiết bị, organizations. vũ khí Tiantoy and và phương tiện Scientific ngày and càng hiện Technical đại. Foundation. China's Nhưng military với niềm forces kiêu are hãnh của một quốc gia powerful là upgrade nền with văn minh triangular lâu đời nhất weapons. châu Á, Gas and Đảng vehicles không are thể mãi chấp increasingly nhận vị thế modern, chiếu dưới của but with phương the Tây. pride of a nation. Mục Asia tiêu của is the Trung Quốc oldest đã được Tô civilization Trung in Sơn Asia. nêu ra từ những năm Deng could not 1914. comfortably accept the Đó position. là không những đuổi The kịp lower mà projection còn of the phải Western vượt qua Mỹ. target of China has Bằng been vài raised phép by tính cơ Tony bản, Yat-sun. Đảng From cũng có thể nhìn ra 1914, it được was not rằng only evicted. nếu tiếp In tục time, giấu but mình still chờ have to thời surpass và America duy by a trì few tốc độ phát triển points. kinh tế ổn Deng định can như also hiện see tại, basic calculations. thì có thể đến một I ngày, realize that if sức I mạnh của continue Trung to Quốc hide sẽ and đạt wait, đến mức mà time phương and Tây maintain không thể economic vượt qua. growth, economic Đến lúc đó, stability as it Trung is Quốc now sẽ is cần một hạm possible. đội mạnh, One day đủ China's sức power đưa will lính đến reach những vùng đất xa xôi to the trên point thế where giới. the West cannot give up. Thay cho lời nói By then, rằng, China will need a fleet nếu ai nghĩ đến chuyện strong đụng enough chạm to đến send lợi ích của soldiers chúng to the tôi, lands thì hãy cân nhắc far về away in the giá world to replace words. That if anyone Nhưng trong thinks thời điểm about hiện tại, touching, hướng please ra biển consider phía đông our của Đảng interests. đã bị Mỹ ngăn Mention the chặn right bằng price. các căn cứ quân sự Hey, but dọc in the hai current cửa Đảng. direction, Deng's exit to the Nhìn East về phía Sea Nam, was blocked by Đảng the thấy nơi US, đây là một vùng biển blocked by đông nhộn military nhịp bases mà Mỹ along chưa too. làm chủ The được chain các of vùng islands yếu. looks to the far south. Liên Xô This dù is a đóng quân ở bustling Cam East Ranh, Sea area. song cũng không America đủ has sức not uy yet mastered important Do positions. vậy, Weak Trung Quốc có thể Soviet thuận lợi Union đưa tàu despite bè đi stationing qua vùng troops in biển này Cam Dan mà Song. không gặp phải Not phản ứng enough quá to mạnh course mẽ. Trump. The country Hoạt động can thương mại easily hàng send hải ships cũng through rất dễ dàng. these waters without Như vậy, encountering phải a chăng Trung reaction. Quốc nhắm vào Too Trường strong Sa maritime chỉ trade nhằm mục đích activities. bảo vệ It's các also tàu very hàng easy, right? China's Thực ra only mọi aim chuyện is không at hề Truong đơn Sa. giản như The purpose is actually to protect cargo ships. Things are not as simple as that. They're in Bin. Trong binh pháp The tối tử, grandson specifically các khu collects the địa thế ở land. biển Đông có The thể được situation in the ví như East đất Sea giao could thông. be because of Ta that. đi lại dễ dàng, Transport land is easy việc for đi us lại to move cũng dễ around. dàng. Ai đến First trước come, first thì serve giao kết được can với connect hàng. with people. If I have to say it. Mà nếu phải nói đến một vị To a trí trung central tâm ở biển location in Đông, the East Sea will. sẽ không nơi nào thích There hợp is no hơn place more là suitable hai than quần two đảo Hoàng islands. Sa và Trường Sa. Hong Sa and Truong Sa, if Nếu thành successful, công thiết lập được một hệ establish a thống các system căn of cứ base. quân sự ở đây, Military here, Deng Đảng Tiểu Xiaoping Bình có can thể dễ easily dàng uy hiếp bất threaten kỳ vị any trí key trọng
position. của hai nước Of two Việt Nam countries, và Vietnam and Philippines Philippines, if want even the thậm chí các cơ facilities sở need to cần be trong given không away quân ở for Hoàng free. Sa và Trường Sa Troops in có Hong thể Sa hỗ and trợ Trong Sa các can máy bay chiến support đấu của Trung Quốc, support Chinese tiếp cận fighter được tới jets. cả Indonesia, Reaching out to cũng như Indonesia as well. Malaysia. Malaysia's Sự continued hiện diện liên Chinese tục của Trung presence. Quốc tại đây The cũng đảm country bảo here cho các also hoạt động guarantees tại Thái Lan activities. và eo biển Movements in the Malacca. Gulf of Thailand and Malacca Ngoài ra, Strait. tiềm năng tài Also nguyên xung potential quanh hai quần surrounding đảo của Việt resources. Nam là rất lớn, Vietnam's two bao gồm archipelagos nguồn are hải very sản large, dồi dào và including chất lượng abundant phosphate and quality và dầu khí. seafood resources. Cuối Petroleum cùng, Pot City khi cuộc finally xâm won chiếm the thành công, invasion. uy tín của đảng Successfully trong took nước over Trong's sẽ càng được nâng reputation. cao. Water will be improved Nhiều for thế hệ many người dân trong generations. nước đã được giáo dục The rằng people of the country Hoàng Sa, have been Trường educated Sa cũng như that Đài Truong Loan Sa Desert is like đều là Dai, vùng đất thuộc chủ known quyền as Trung all Quốc sovereign và land. thành cổ đại. Chinese from ancient master, Nhưng but trong in thời buổi quan hệ times với of các cường quốc relations with phương Tây major đang hoạt động, powers, the West đang is thấy việc passionate đánh about Đài the Loan là world. rất khó khăn Fighting vì Taiwan cường is quốc very bên kia bán difficult cầu because vẫn of its rất ưu ái strength. hòn đảo này.
The country on the other side of the bridge still favors the island. Vì Đảng vẫn đang Dig muốn this, nhận this thêm is nguồn clearly a vốn poor đầu tư move. và công nghệ phương Why is Tây. because Deng still wanted to accept Nhưng khát vọng được ghi danh additional như một anh hùng investment giải phóng capital lãnh and thổ technology. vẫn thôi thúc Đảng. Western but aspires to be enrolled. Khi tấn công As a Hoàng Sa hero và who Trường liberated Sa, the territory Đảng chỉ still, cần lấy lý do the phản urge to công act tự when vệ attacking để che lấp just bản need chất to xâm attack lược của Hong đối Sai thủ. and Truong Sa Dang. Thế là một Use phương the án đơn excuse of giản hơn đã được hình self-defense dung. counterattack to Đó cover là up đặt mục tiêu đánh the chiếm aggressive trọn vẹn nature of this và campaign. củng cố hai quần A đảo simpler Trường option Sa, has been Hoàng shown. Sa của Việt Nam. That content is to set the Trước sự goal nhu of nhược conquering của it quân đội Việt Nam completely. Cộng Hòa, Integrity Đảng and nhanh chóng bỏ túi consolidation of Hoàng the Sa two vào Truong nằm Sa trong vệ tinh. archipelagos. Hong Chỉ Sa cần Vietnam tiến thêm một faces vài bước nữa weakness xuống phía nam of the army of là the Trường Sa Republic sẽ of hoàn toàn Vietnam. thuộc về Đảng. Quickly pocketed Hong Sa Đảng in Tiểu the Bình year. liền dọn tấm 1974 bản just đồ took Trường in a Sa few ra steps further. và nghiền If nhẫm you go một lúc đầu. south, Truong Sa will be Có một completely thực tế khi gone. đó là Trung Quốc Belongs to dù đã Deng đơn Xiaoping phương tuyên bố chủ immediately. quyền, I nhưng took chưa out a thực map sự of kiểm Truong soát Sai hoàn toàn and pondered it. Sau For a mỗi long nghiên time, cứu, there was a ông ta nhận reality thấy when rằng that was. phần lớn các đảo đá Even ở though Việt China Nam has đều là đảo unilaterally chìm declared hoặc dạng sovereignty, san hô. power but not really Nếu control chiếm dọc over theo Hong, hướng như thế này, which island. Đảng có thể dễ After dàng studying tỏa him ra for a đánh while, chiếm các thực thể địa lý found còn that the lại. majority of rock digs in. Điểm cuối Vietnam của is con all đường này sunken sẽ là or cụm stilted sinh tồn islands. với hàng Lake loạt if đảo occupies chìm along và the dạng direction san hô like nhỏ nối this. tiếp nhau. Deng can easily spread Nhiều out dạng and san hô attack. chỉ nổi lên khỏi mặt The nước, remaining nhưng geographic chiều xuống thấp. category is the endpoint. Hoàn toàn không có This lối vào. path will be the survive with Đặc cluster. khu địa lý này khiến A series of hoạt động sunken đóng giữ islands các and dạng small đá coral bị đào reefs. nổi, cho nên rất Take in khó more khăn corals cho that tồn only kèm. emerge out of the Giữa water những when góc the úa water của is thiên nhiên low. đó, There is Đặng tìm thấy absolutely Cô no Linh, entrance to Lenda Lac-Thudia. và Gạc Ma. This reason causes the Nếu activity Đặng to bồi đắp close the hàng loạt channels. thực thể nổi với Gạc Rock Ma or floating ở digging phần becomes trung tâm very difficult và and xây dựng trên đó một costly số kho amidst the tàng difficulties of quý cả. nature. There Thì to các find dạng san common hô ở land vùng and ngoài find out kia if sẽ không khác Deng gì built một up a vành series đá of của floating entities. Bên khi Gạc đó, Ma bất is in kỳ the quốc central gia nào part muốn built tiếp on cận khu top. vực Đặng đã chiếm There đóng are từ some trước harbor treasures sẽ of all phải vượt kinds. qua các dạng đá ngầm hiểm Corals trở. on the fringes will be no Và ông chỉ different. cần điều một vài A tàu thuyền defensive nhỏ ra momentum ngăn chặn because then any là có thể đẩy lùi which chúng. country wants to access the Deng Và nếu area có ai muốn tiếp cận các previously đảo chìm occupied will và have to cải be tạo lại overcome. thì lại phải điều Treacherous thêm reef các tàu cỡ formations and lớn he cho just nguyên vật needed liệu. send a few Đã small thấy hoạt Thuyan động này ships out to phải stop liên it tục và is to tốn be rất able to nhiều thời repel gian. them, and if anyone Đặng chỉ cần want to quấy rối approach the các tàu tiếp sunken tế islands and là reclaim đủ để them, kế hoạch của to đối phương recreate bị it, phá sản we have hoàn to toàn. add more players. Ngoài Large ra, Đặng cũng sizes tự tin carrying rằng raw materials have xung been quanh Đông found Nam to be Á effective. không có nước nào This sánh với action Trung must be Quốc về continuous tiềm and lực costs a kinh tế lot. và phương tiện Time kỹ to thuật. just stir the bowl. Nên việc Supplies đưa were tàu đến sufficient tiếp to the cận, enemy's chiếm plans, giữ để hỗ completely trợ hậu cần, bankrupt in bảo addition to vệ đảo Deng. đối với Trung Quốc Confident sẽ that đơn giản Southeast hơn Asian rất nhiều sausages so do với not các nước trong exist. khu vực. Which country can Sau khi compare làm with chủ được China Trường in Sa, terms of potential, Đặng cũng thấy cần phải đầu economic tư and vào một technical điểm means trọng yếu. work? Send ships to Ông nhìn thấy approach tại and đây seize một thực thể support. đặc biệt. Support for Đó là island đá defense chữ thập. will be provided to China. Bãi đá này nằm cách Much biệt simpler với than các other san hô khác countries. và không In bị the che area phủ after bởi các mastering the tuyến transmission, Nó nằm Deng gần also các tuyến felt the đường need to biển có độ invest in sâu hơn one. 1.000 mét. The key point he sees here Đặng is vô one. cùng đắc chí The với ý special tưởng xây fact dựng is một that điểm it is đỗ hải Fiery quân Cross chiến lược beach tại đây. rock. This rock Dựa is vào điểm đỗ located này, separately Hải from the quân Trung Sand Quốc có thể Lakes, vươn mình kiểm different soát and mọi not hoạt covered động by hàng hải obstacles. xung quanh quần đảo Trường Sa. Obstacles it is located near sea Nhưng roads. rõ ràng, With a depth nếu of để more than một mình đã 1,000 chữ mum, thập chơi trọn Deng is vẹn extremely 4 proud. cả. With the Nó sẽ idea dễ of dàng building bị a tàu do hải high quân nước point. ngoài lẩn The khuất troops trong here các are dạng now san at their hô ở parking Trường Sa quấy spots. rối. This time the Chinese Thế là Navy đang can nhìn stretch sang cuộc itself, sinh tồn. control all Là surrounding lãnh đạo Trung maritime Quốc thấy activities bãi đá Gạc Ma gần đó around the có Truong diện Sa tích khá lớn, archipelago, but clearly, đủ để thiết lập if left một điểm alone, đóng quân nhỏ. the Cross will fight. Từ vị trí Between này the đã four có thể sides of kiểm the soát sea, được it tàu will bè easily của be nước ngoài lost. hoạt động xung quanh Foreign Trường naval Sa. ships lurk behind the sea. Do vậy, chiếm Yes, được San Gạc Ho Ma at school is cũng có causing nghĩa là trouble. Đặng có thêm Looking một at the cách hỗ leader's trợ vitals, cho đá chữ thập. China found a nearby Karma Đá rock chữ field. thập là trạm quan The sát area và is các quite khí hậu large gần enough lớn to của set Trung up Quốc one. ở Trường Sa. Reading point Thì small Gạc Ma army sẽ from là this pháo position đài bảo Deng vệ cho has. nó. Can control foreign Khi xung đột ships. nổ ra, Operates cả hai around sẽ the dựa vào discharge nhau field để kiểm thus. soát hai hướng đông Capture và the tây gauze, which của also khu vực means đảo này. Deng. There is an additional support base for the stone. Cross if Crossstone is an observation station and China's major logistics base in. Gạc Ma will be a protective fortress. For it when conflict breaks out, both will rely into each other to control the two
two hạt là directions, vấn đề east lớn. and west Bởi in hồi this nãy island area đang avoid hiểu the rõ những khó situation. khăn khi đó Either mà location Việt is Nam đang gặp attacked phải. from. Many of the most difficult problems here. Being Vietnamese does not give in easily. Ministry of Trước kia, Sovereignty, Trung Quốc even từng when giúp the Việt Nam country kháng chiến is. chống Pháp và Promote Mỹ. the plan to normalize Họ không muốn customs. Việt Nam thất bại. Diplomatic relations with Vì the nếu US chuyện đó and xảy China. ra, phương But Tây sẽ that's có not thêm một căn cứ necessarily a quân sự big problem lớn because nằm more. ngay sát phía nam Trung Everyone Quốc. understands the difficulties at Nhưng rõ that ràng, time. Đảng cũng That chẳng muốn Vietnam Việt is Nam facing. trở thành một quốc gia hùng Yes, mạnh. China had Ông helped cũng lo ngại Vietnam rằng before. nếu điều đó The xảy ra, Southern Resistance War Bắc Kinh against sẽ the có thêm một French and đối thủ cạnh Americans. tranh ở châu Á. Don't want như Vietnam Hàn to Quốc và fail Nhật because Bản. if that happens, Việt Nam mạnh the lên West will have cũng more. có thể gây ảnh A hưởng large đến military Lào, base is Campuchia located right next và door. ngăn chặn Trung Quốc Southern củng China, cố but vị clearly thế ở Deng Đông also. Nam Á. I don't want Giờ đang Vietnam phải to tính become a xem country. có những cách Powerful nào để family, kiềm he chế is quốc also gia này. concerned that if Cách that đầu tiên happens, là Beijing gây will chiến have tranh. one more. Asian Đảng đã competitors làm like điều này từ Korea, năm 1978 China and đến Japan năm also 1979 strengthen một Vietnam. cách đầy xảo Can quyệt. affect his Cambodia and Đầu tiên, prevent China Đảng from hậu thuẫn cho consolidating hoạt its động Pol position Pot in. để chính Southeast suốt quân Asia trận now cướp has bóc, Deng to tàn consider. sát hàng loạt người dân What Việt are the Nam. ways to restrain this country? Cảnh giác trước The âm mưu first của way Đảng, is to start a Tổng bí thư party Lê war. Duẩn đã bày tỏ mong To muốn 1979, hai nước Việt Nam và in a cunning way, Campuchia first đàm Queen phán Deng. ký kết hiệp ước về Support biên for the giới reactionary giữa hai forces nước. peeped to.
They sent troops to plunder and plunder in rows. Many Vietnamese people should be wary. The gloom of General Secretary Le Don expressed the desire of the two countries, Vietnam and Kampuchea, to negotiate and sign the treaty. Border between the two countries in spirit. Respect complete independence and sovereignty. Each other's leaders. But Deng fell in love. Asked me to answer with a short word called no. Is before the wickedness of enemies and prayers. Rescue from the people of our country, Vietnam. There is no other way but to send troops. Willing to enter Cambodia even if he was destroyed. Destroyed, but the situation still has great greetings. For saving victory in 2 weeks. Vietnam must bring the land into Cambodia. Modern net view elite corps. Mainly based on its position as a famous country. Speaking on the international stage combined with one. Some ways to defeat the Deng concept. Compete secretly in neighboring countries. Vietnam that you see. Vietnam wants to invade Cambodia for real. Currently ambitious to dominate Southeast Asia. Wait for other countries to think more. Deng is continuing, so we will. Bring troops to teach Vietnam a lesson. Immediate action received. Received warm applause. From Asian countries and the United States are involved. The war in Vietnam had up to 25. Deng's soldiers were good in those chapters. Compared to 981 million people is as small as possible. Said is not worth taking into account while the price in return is success in destroying the establishment. Infrastructure in the northern border provinces of Vietnam. South Vietnam also could not concentrate. Resources for national construction in the future. Long period of war, they had to maintain one. Military forces stationed in Cambodia to help the National Unity Front. Cambodia to increase the difficulty. It's difficult for Vietnam's Thieu Binh party to come out. Ordered the forces to continuously organize. Selling artillery and brutal looting aimed at the troops. Vietnamese people in the Tho border area are. Vietnam is forced to maintain a force. The regular army numbered up to 2 million people. This country and the situation depend on support from the Soviet Union, but himself, Soviet superpower in the 1980s, is also on the path of great weakness. In crisis and unable to provide more support than Vietnam, just like that nearly 10 years after the war. In 1979, while Deng continued to strengthen, Vietnam is still very poor in L, plus weapons and equipment. Army, especially the Navy of Vietnam, is so poor that you can see through it. Historical performance over the past 1,000 years. When will Deng's conditions return? So it's convenient for the West to support it. The ASEAN countries also did not object. The enemy that is most worthy of being attacked is the chain spring, is also weakening Vietnam with burning. War in all aspects, both financially and financially. The device has almost no protection. Protect small geographical features in the far field. Like the survival cluster is a worrying problem. Especially Vietnam at that time only. So 22M attack vehicles can fly from Phan Giang to the far field to attack. Chinese group with Vietnamese radar. At that time, there was only an operating radius of 300 kilometers, while the distance from Phan Giang to X field is more than 400 of difficult situation. Technical difficulties made it impossible for Vietnam cannot participate in battle on the 14th. March 1908, the only concern. Deng's is therefore not valid. He did not expect that Vietnam had. Very quick response. They were approached. Colin Landown and Gạc Ma before that were. That's unacceptable. The massacre at Gạc Ma broke out to take it away. This lake leveling beach is for Trung. Even though that action can be counted, the cause of this war for people in the country are suffering. It's okay as long as Deng gets his cards back. It doesn't matter what Vietnamese people think about ghosts. Not important. Before the resilience of the soldiers. Vietnam, China has no control. Received the entire Trong Sa as planned. Vietnam still retains most of the geographic entities, including survival islands. Dong Colin Survival Island and Lan Thai. However, Deng was still able to control the Pearl Garden. Crossword meaning, and most importantly, the number of coral species is also continuous, is built up and expanded day by day. During the renovation process, Deng transformed this place into a network of logistics facilities, long-term for maritime operations from these. Here Deng could observe some activities. Activities of the Vietnamese Navy and Philippines. China is also advancing. Construction of airports and buildings. Defense at Gạc Ma when the works. This perfecting it will open up opportunities for. The Naval Air Force controlled everything. The area had some people concerned. That Vietnam from Colin and Lan Can. Attack on Gạc Ma Dang actually also. I really hope that happens because it would be reasonable. Because it couldn't be better to leave again. Going to communicate with the world that Vietnam, countries like to use violence to solve problems. Solving problems can also take advantage of opportunities. That association invaded Vietnam and left it isolated. At the same time,
take over what's left. Their school is far away. But it's a pity Viet Nam was very alert as Hanoi always showed. Good faith in resolving disputes with China through peaceful means, through consultation and negotiation. Although he did not hide his indignation at the action, Chinese verbs, but they still take the pronoun. The department prioritizes the stability of the region. Well, the sector has been firmly consolidated. The rescue facilities are far away, but the love. Sovereignty policy has caused China to oppose, face and remove vigilance from the side. Asian country, especially those with paintings. China also has disputes in this sea area, face fierce competition. Of the United States makes their standing in school. X encountered many challenges despite everything. Beijing still blatantly militarizes the buildings. Digging up the rock they were illegally stationed at. Field X River has moved and has left them. China will never give up these. Their illegal demands in the host archipelago. This right belongs to Vietnam. South this day, despite the gap between Vietnam and China are still very strong. Far away but compensates for Hanoi's position above. International directivity has increased in China as well. Is in a fierce confrontation with the other side. Western conflicts with many Asian countries. This situation has opened up opportunities for Vietnam. The South is associated with the struggle for sovereignty on the basis of both international cooperation and independence, establishing autonomy while maintaining complete integrity, complete control over Vietnam's affairs. It will still be a very difficult and long task. That would probably be a great responsibility. Future generations of Vietnamese people will continue to carry. But Ham music. Việt Nam vẫn giữ được phần lớn các